Всем добрый день, друзья, с вами русский вьетнамец Нгуен Илья, и это канал о Вьетнаме. Сегодня мы приехали в одну из лучших фошниц, на мой взгляд, друзья, потому что я ее недавно нашел. Фо мне здесь очень нравится, в принципе, недорогой, порции огромные и много зелени, много мяса. Давайте зайдем, пообщаемся с хозяином, он расскажет нам про свой фо и попробуем фо. Погнали! У меня была фошница рядом с домом, прямо в пешей доступности, там буквально 30 метров от дома, но она постоянно закрыта, то есть я не попадаю в ее время работы, так сказать. Когда я еду на работу, она закрыта, когда я приезжаю с работы, она тоже закрыта. Поэтому нашел для себя чуть дальше, но очень хорошее место с хорошим фо, прям так, как я люблю, и лапша мягкая, и мясо мягкое, и бульон именно по вкусу, а самое главное, много зелени. И сам хозяин увидел, что мы снимаем, что я снимал, и предложил: давай сними мою фошницу, я расскажу тебе о ней и так далее. Я говорю, почему бы нет, договорились, встретились, приехал. И сейчас давайте позовем хозяина и поговорим с ним немного. Chào anh tên là gì? Em tên là Tiến anh. Tiến? Dạ. Dạ. Tức nghĩa là hồi xưa em ăn phở cái bên nhà. Dạ. Mà sao mấy bên đây thì mỗi lần đến đó thì nó đóng cửa, thì em tìm cái quán mới, mới tìm ra cái quán của anh. Mà hồi nhỏ tới giờ em là chủ yếu là ăn phở không ạ? Sáng có thể sáng trưa ăn phở không? Dạ. Chiều không 3 bữa, có thể ăn 3 bữa luôn. Mê. Quán anh mở lâu chưa? Dạ em 2018, mà trước đó là em bán ở ngoài, mà sau đó là vợ chồng em tự bán riêng ra. Dạ. Dạ. Cái công thức thì Dạ, công thức là của ngoại em. Của bà ngoại em là tên Phở Hạnh, là tên của ngoại em. Dạ. Dạ, nên vợ chồng em lấy cái tên Phở Hạnh là tên của bà ngoại em, là người làm cái công thức là quán phở. Dạ, vậy là cái công thức cũng ngoại từ đời lâu dạ. năm rồi. Dạ. Dạ. Ở bên nhà chắc cách đây 4 năm trước thì dạ. Phở cũng bắt đầu nổi tiếng. Dạ. Người Việt ở bên nhà thì bắt đầu mở mấy cái quán phở ở bên nhà thì rất là nhiều đông khách, cũng thích ăn, mà nấu cũng chắc không được bằng ở Việt Nam, tại vì cũng thiếu rau, thiếu này đồ ăn á. Dạ. Đồ ăn kiểu Việt Nam á, nó cái ăn giống thôi chứ không có như ở Việt Nam. Dạ. Ở đây anh bán phở gì? Phở tái, phở nạm với lại phở viên. 3 loại đó. 3 đại có gừng nữa. Phở tái, nạm, viên, gừng, 4 thứ. Dạ. Cái gì? Rau trùng. Giá trụng. Giá trụng, dạ, đúng rồi. Giá trụng. Dạ. Thường ở quán khác thì người ta cho một chút thôi, còn ở bên anh thì nguyên mức cái tô bự. Dạ. Tại vì thấy phở thường ăn với đa số ăn với giá nhiều, nên mình thường trụng giá nhiều. Yeah. Cho khách ăn thoải mái chút xíu. Dạ. Bây giờ mình qua cái bếp mà anh nấu cho em một tô phở được không? Rồi, được. Dạ. Đầu tiên là mình chung bánh phở. Dạ, đúng rồi. Dạ. Nó mềm, đừng có trụng lâu quá là nó sẽ bị bể cái bánh ra. Yeah. Vừa tới thôi, mình trụng vừa tới. Yeah. Dạ. Một ngày quán bán được khoảng bao nhiêu tô? Cũng tầm 150 tới 200 tô, tầm ở đâu. Dạ. Dạ. Tại ở bên nhà sao người Việt mình nói ở bên nhà người ta bán cỡ 800 tô. Dạ. Cái đó là em cũng không biết nữa, tại vì tùy cái khu vực mỗi tiệm của mình anh. Rồi cái này là mình thịt chín. Thịt nạm chín rồi là nào là nạm anh. Bò. Dạ. Hết. Dạ. Là bây giờ là mình bỏ tái vô ha. Dạ. Dạ. Nước lèo nấu là khoảng bao lâu á? Tại em đọc trên mạng là tới 8 tiếng. Đúng rồi, 8 tiếng. 8 tiếng rồi. Là mình nấu từ tối
tối tới sáng. Ngày Nên mai anh bán thì tối là nay cũng làm. tối là đã làm rồi. Wow. Dạ tối là mình đã chuẩn bị trước cho ngày mai sáng. Dạ. Giờ vậy mình coi như là mình làm, mình có nghĩ nhưng mà thật sự cái nồi nó lúc nào cũng hoạt động, nó hầm, nó hầm, nó không phải là nấu kiểu vậy, nó hầm xuyên, nó hầm. Dạ nó hầm lại. Và cái nồi như vậy là khoảng bao nhiêu lít anh? Thường là 120 lít anh. Anh nấu phở gì mà anh có thường xuyên ăn phở không? Hay là cũng phải lâu lâu cũng phải nếm lại. dạ Đúng rồi, tại vì những lúc cũng phải ăn để nếm được cái vị mình. dạ Rồi anh cảm thấy hương vị bên em sao anh? ngon, rất là ngon. Theo em mà nó ngon, nó béo béo. Dạ. Và bánh em thì quan trọng là thịt, bánh với nước. Nước phải nó ngọt ngọt như theo khẩu vị của người Nam mình. Dạ đúng rồi. Và bánh là em thích mềm. Và thích thịt cũng thấy nó mềm không có dai. Thì ở đây ba thứ đó là ok hết. Ngon. Cái nước lèo á, nấu cái công thức thường anh nấu như thế nào á? Em biết là phải có sườn bò. Dạ đúng, xương bò, xương ống. Rồi mình phải, trước khi nấu mình phải luộc cho nó sôi lên. Dạ chừng cho nó sôi rồi sôi lên. Dạ, mình vớt cái bọt của xương ra, xong mình phải ngâm qua nước lạnh. Ngâm qua cái nước lạnh nha, cho nó ra cái chất ra nữa. Rồi xong rồi mình để khô ra xong mình mới bỏ vô một nồi nước cốt lớn, rồi mình nấu nước dùng anh, như nấu nước dùng của nấu canh vậy đó. Dạ. Rồi mình phải bỏ thêm nguyên liệu thuốc bắc anh, những thuốc dạng như là quế nè, đại hồi, thảo quả, mấy cái món đó. Dạ. Bỏ vô đó. Rồi gừng, củ hành tây, đó là những cái thứ đó là cái để hầm cái nồi nước dùng. Rồi. Khi mình để nước lèo nấu 8 tiếng mình có cần kiểm tra gì không? Hoặc là mình để gì tới sáng? Mình không, tại vì mình lúc đó là mình hầm rồi, mình như mình sôi lên rồi mình vớt bọt này kia hết rồi, xong đó mình cho nó sôi được một thời gian, cái mình đậy lên mình hầm xuyên suốt luôn, mình không cần kiểm tra gì hết. Em đọc ở trên mạng á là món phở tốt về khi nào mình đi nhậu á, ngày sau bị nhức đầu á, thì ăn phở nó đỡ nhức đầu, đỡ mất. Dạ, ở bên nhà em ta nói mà em có dắt bạn người Nha ăn phở bên Nha sau khi đi nhậu. Đi nhậu đây là bạn nói là rất là ok. Chẳng may là nó khỏe lại đúng không? Không có bị. Ở đây người Việt mình có nghĩ gì không? Có chứ. Cũng có. Năm 2019 lúc đó em còn học đại học tiến sĩ. Xong em định về Việt Nam, vậy lúc đó học online về Việt Nam thử kiếm việc làm hoặc kiếm việc làm ở Việt Nam. Thì lúc em quay trở về Việt Nam thì em nghĩ là người Nha cũng không có biết nhiều về Việt Nam, chỉ biết Nha Trang, Phú Quốc, Đà Nẵng, đúng rồi, những cái khu du lịch. Thì không biết cái văn hóa của người Việt, món này kia, thì em thấy là người Nha cũng ít YouTuber nào cũng biết về Việt Nam nhiều. Thì em sống ở Việt Nam cũng
từ chắc 10 tuổi thường về thường xuyên cũng biết hiểu nhiều. Dạ. Thì em cứ nghĩ là về thì quay YouTube thì giới thiệu cho người Nha mình để Về gần Nha Việt Nam mình. Dạ đúng người rồi. Nha mình hiểu rõ hơn về Dạ Việt đúng Nam. rồi. Dạ. Không, cái đó hoan nghênh là người Việt Nam mình ra cái cho nước ngoài rồi Dạ. mình biết về Việt Nam mình. Tôi biết là người Việt Nam không phải là chỉ có Nha Trang, Đà Nẵng, Đúng rồi. có nhiều nơi đẹp. Anh có gia đình chưa? Có gia đình rồi. Trời. Một vợ một con rồi. Nếu anh không trả lại không thì em sẽ tìm một cô gái Nha đẹp. Dạ. Rất là ngon, cảm ơn. Dạ. Bây giờ em có một người bạn cameraman nữa. Dạ. Em đó cũng đói. Dạ. Cho em xin nấu cho Dạ. bạn một tô. Nhiệt tình lên cứ giờ. Thành, ăn phở gì? Dạ không sao. Có người có kinh nghiệm sẽ ok. Phải gì? Tái ha. Dạ rồi. Dạ mình vô đây mình anh cứ bóc bánh đi anh. Mình ấy khoảng bao nhiêu? Dạ mình canh tới đây. Cái định lượng bên này là ngay cái đây. Ngay dưới đây. Dạ. Rồi. Anh cứ bóc. Cái này hả? Dạ đúng rồi, cỡ đó đi ha. Dạ. Ok. Rồi mình Mình trụng. Dạ, trụng kiểu nào? mình cầm như là thường mình sẽ cầm như nè, nó sẽ có thế hơn. Đừng Dạ. cầm cao quá, cầm Dạ. cầm tới đây. Dạ. Rồi mình cụm rồi anh trụng đi ha, hay em trụng. Dạ, anh trụng đi ha, cầm Dạ. thử, trụng xuống 4-5 lần cho nó sôi lên. Dạ. Vậy hả? Sâu xuống anh. Dạ. Sâu Đây. xuống. Dạ đây mình thử cho anh coi nè. Đây. Rồi để cho nó khô chút xíu nó ráo Dạ. nước. Rồi mình trút vô cái tô. Mấy lần nữa? Mình cảm thấy mình như là giá nó mềm thì mình cứ vớt lên thôi. Dạ. Mềm. Đó là mềm. Rồi. Sau hộp giá mình để riêng, mình để riêng. Dạ. Rồi mình qua giá thì mình lấy cái tô đây. Thường mình bên đây là mình giá mình trụng để riêng cho khách. Dạ. Dạ. Rồi tái cái nào. Thịt. Bao nhiêu anh? Em như là có một cái định lượng cho khách, giống như là mình sẽ cân lên này, mình sẽ cân lên thành là 80 đó, mình dư giả cho nó nhìn nó đẹp. Mình không có bỏ vô nước sôi để Dạ không mình để dạ. nước sôi mình sẽ mất đi cái chất ngọt. Rồi tới giờ nước lèo. Nước lèo khoảng bao nhiêu? Dạ anh cứ múc một giá rưỡi đây. Rồi mình bỏ hành vô. Dạ. Hành dạ 1 nắm tay đi. Rồi. Dạ hành. Rồi mình để tiêu. Đây mình gắp tiêu lên. Rồi đó cho một tô phở sắp. Dạ. Thành tô phở của em á. Camen ăn nha. Dạ. Anh thấy sao em làm nhân viên được không? Nay cameraman lần đầu tiên được anh Phương nấu cho ăn rồi, làm được một tô phở. Sếp đâu anh? Sếp quan tâm nhân viên quá mà. Итак, друзья, закончили мы кушать фо. Хозяин фошницы нам рассказал про свой рецепт, которому уже 35 лет. Дал поснимать кухню, дал мне приготовить фо для своего оператора. Оператор, кстати, сказал, что получилось вкусно. Ну, как тут получится невкусно, если и бульон вкусный, и мясо хорошее, и лапша хорошая. Поэтому все гуд. Сейчас уже скоро 5 часов будет час пик, много будет народу, мы здесь будем немного мешаться, поэтому на этом будем заканчивать. Пишите ваши, друзья, мысли в комментариях, ставьте этому видео лайк, подписывайтесь на канал и до новых встреч во Вьетнаме. Всем пока-пока.